Trời ơi, lắm hẹn 4 giờ mà giờ này 4 giờ 35 phút mà chưa tới thôi. Coi chừng nó giữ tiền nó xách nó đi luôn á. 2 ngày rồi Tương Dừa với lại anh Coleman là tập trung cho bán mì từ sáng tới tối. 2 ngày sau 2 ngày thì mới gặp nhau. Bán mì hết mình. Không biết nữa. Vậy là bán sạch luôn. Thì anh cũng bán sạch nhưng vấn đề là giờ cuối cùng là ai nhiều hơn ai thôi. Bữa nào rồi nóng đi, nóng nói chứ trời ơi, giờ 40 phút rồi, 45 phút rồi. Trời ơi, tưởng đi du lịch luôn rồi chứ, cầm cục nó đi du lịch luôn rồi chứ. Dạ. Cái này cầm số tiền lớn quá nên đi đường tắt, đi đường vòng. Đây là số tiền hai đợt bán của hai anh ạ. Nè thôi em mở đi. Trời ơi, ở đây mà nói mà là mỗi 100 triệu sao tôi tin được. Wow. Dạ, hiện tại trên tay em là đang giữ kết quả của hai anh. Thì như dự kiến ban đầu là mình phải bán được mỗi người là 50 triệu một ngày. Nhưng mà số tiền ở hiện tại đây thì nó đã vượt ngoài mức dự tính, thì không biết là hai anh có nhớ được mình đã bán được bao nhiêu không ạ? Bữa ngày đầu là anh bán khoảng 400 triệu rồi. Bữa anh nói đó nhớ không? Dạ. Dạ, tôi lấy tiền luôn cho lẹ. 400 triệu, ngày sau là anh bán 200 triệu bữa ngày 6 nữa. Dạ, vậy là tổng của anh Cương Dừa là 600 triệu ạ? Nếu mà giờ anh cộng không đủ 6 triệu là anh bù vô đó. Anh không biết bữa anh chuyển rồi. Vậy còn anh Coleman thì sao ạ? Không, anh nhớ chứ, số anh là chắc chắn anh nhớ. Nhưng mà anh nghĩ là hơi bất ngờ, chắc chắn luôn là hơi bất ngờ là anh nghĩ anh vượt số 50. Ngày đầu anh vượt rồi. Ủa vậy hả? Ngày đầu anh vượt 50 rồi. Bây giờ ai cũng nghĩ là mình thắng thì em sẽ... Anh thắng, nói chung là kệ nó. Nói chung là ai thắng cũng được, nhưng mà nếu mà mình chiến thắng thì rồi bán được nhiều tiền thì mình sẽ được nhiều tiền hơn để mình có nhiều món quà hơn, tặng được nhiều hơn. Vậy thì em sẽ công bố kết quả của hai anh trong hai đợt ạ. Là đợt 1 thì anh Coleman bán được 109 triệu chẵn ạ. Anh Khương bao nhiêu? Phương là 72 triệu ạ. Yeah. Tuy nhiên thì đợt 2 thì anh Khương có sự biến đổi lớn ạ. Dạ. Có sự biến đổi lớn. Được 139 triệu 660 nghìn đồng chẵn luôn. Wow, ghê vậy đó. Dạ, gấp đôi luôn ạ. Ghê. Thắng chắc rồi. Dạ. Đọc kết quả anh Coleman đợt 2 đi. Dạ, anh Coleman thì đợt 2 của anh Coleman thì đạt được 163 triệu 593 nghìn 180 đồng ạ. Do có sự chênh lệch tỷ giá nước ngoài nữa nên là cái có số tiền lẻ ở bên trong. Thì tổng cộng đợt 1 của anh Coleman đạt được 272 triệu 593 nghìn 180 đồng. Anh Cương Dừa thì đạt được 211 triệu 660 ngàn đồng chẵn ạ. Để anh thua bao nhiêu? Dạ, anh thua anh Coleman những 60 triệu ạ. Dạ. Nhưng mà ngoài ra thì còn nhận ở phía bên kế toán nhận được số tiền chuyển khoản, do có cả khách bánh mì có khách mua chuyển khoản nhưng mà không mua bánh mì ủng hộ qua số tài khoản ạ. Là đợt sau luôn hả? Dạ, sau sau chương trình. luôn. Dạ. Anh Khương Dừa nhận được số tiền chuyển khoản là 13 triệu đồng chẵn ạ. Và anh Coleman thì nhận được 26 triệu 524 nghìn đồng chẵn. Và tổng cộng cả đợt 1, đợt 2 và số tiền nhận chuyển khoản thì anh Coleman nhận được 299 triệu 117 nghìn 180 đồng. 300 triệu. 300 triệu. Wow. Còn anh Khương Dừa nhận được số tiền là 224 triệu 660 nghìn đồng chẵn ạ. Rồi. Dạ. Mà thua là gì bắt tay hoài vậy? Dạ. Đưa đây 10 triệu, 10 triệu. Không có trừ vô lương nha, Phú trừ vô lương. Còn có đưa luôn cho nóng đi. Tặng bảo vệ đó. Dạ. Bánh quà lư á. Tặng bảo vệ vô đó phá lắm mà. Là nguyên ekip quăng bom đi, ông đó ông đi kiếm bây giờ. Vậy thua 10 triệu hả anh? Dạ, thua 10 triệu. Và nhưng mà cái con số cuối cùng mới là con số vui nhất ạ. 523 triệu 777 nghìn 180 đồng ạ. Vậy là chi mình vượt gấp 5 lần.
ta em là thua 10 triệu để em đẩy cho anh bán hơn là nữa chém gió hoài mệt ghê. bỏ ra có 10 triệu mà anh phải bán thêm 60 triệu nữa quý vị cả. Triệu nữa thấy có lời không đó. Bây giờ chung tiền luôn anh. Cái câu này là cái câu dễ thương nhất trong ngày hôm nay á. Kìa, ở đây trong đây là thành phần của team Coleman đứng đây là gần hết rồi đó. Thôi đi nhậu. Ra 2 triệu tiền đóng tiền trường của con em. Đây là 2 triệu tiền ăn cả gia đình. Tiền chợ của bà xã em. Ui, ngày một tháng ăn có 2 triệu thôi. Phải 2 triệu anh. Là 2 triệu nữa là tiền em xài đó. Tháng này em xài 2 triệu. Rồi tiếp. Tiền gửi đen. Gửi đen là cho bồ nhí phải không? Tiền này tiền mua vàng, mua đất. Rồi ok. Đúng rồi chứ không anh? Rồi ok. Nhưng mà thật sự nãy giờ hai anh em nói chuyện xàm xí cho vui thôi, và nói giỡn cho vui. Nhưng mà thực tế thì các bạn quý vị các bạn cũng thấy rồi. Từ dự kiến ban đầu là có 200 phần quà đúng không? Mà thêm 800 phần quà nữa, tức là sẽ có 800 hộ nghèo nữa, 800 hoàn cảnh khó khăn được giúp đỡ, thì mọi người chắc là mình nghĩ quý vị khán giả còn vui hơn mình nữa đó. Đặc biệt là những người tâm huyết với cái chương trình này, những người tâm huyết với lại các hoạt động thiện nguyện xã hội trong cái dịp lễ Tết này, thì chắc chắn mọi người sẽ cảm thấy hòa chung với niềm vui của Khương Dừa Coleman. Chắc đến đây chắc là thôi bây giờ mình chuẩn bị mình công bố cái địa điểm mình đi ha. Hiện tại thì sau khi chốt lại ha, hai anh em bán được khoảng hơn 500 triệu thì anh em đã lên được cái phần quà, mỗi phần quà là 500.000 gồm 200.000 tiền quà với lại 300.000 tiền mặt. Còn hiện tại thì chỉ có 500 triệu thì sẽ cố gắng phát những địa điểm mà Khương Dừa với anh Coleman đã làm chương trình và tiếp cận đã biết được hoàn cảnh rồi đó. Chọn tổng hợp lại thì cố gắng chọn 12 địa điểm thì thôi. Đây là lên đây về miền Tây, đây về miền Đông. Rồi còn lại một ở trong Sài Gòn thì hai anh em đi chung. Nói chung là hai anh em rất là xúc động và hai anh em đang rất là háo hức để chuẩn bị trao quà cho tới bà con. Rồi vừa nghĩ tới mà bà con mà nhận những phần quà này thì rất là xúc động. Nó không giống như những phần quà bình thường mình bỏ tiền ra để mình mua rồi mình tặng rồi mọi người về ăn về xài đó, nhưng mà phần quà này nó là chuyên chở được người, chuyên chở cái tình cảm, công sức của Khương Dừa, anh Coleman, rồi tất cả những anh em ekip rồi cùng với bà con cô bác trên mọi miền đất nước ở ngoài nữa, ở ngoài nước nữa. Một lần nữa Coleman và Khương Dừa gửi lời chào, lời chúc sức khỏe đến tất cả quý bà con cô bác nhân dịp năm mới. Nhân dịp năm mới thì chúc bà con thật là nhiều sức khỏe, an khang thịnh vượng, an lành hạnh phúc, và cũng gửi lời cảm ơn đến tất cả quý khán giả một lần nữa và cả ekip, đặc biệt là các thành viên trong ekip. Cũng xin gửi lời cảm ơn đơn vị hỗ trợ là đơn vị Nguyên Gia Phát đã giúp cho Coleman thực hiện một cái chiếc xe trông rất là dễ thương, rất là cute. Các cái địa điểm ủng hộ đã hỗ trợ cho hai anh em ghi hình, Vạn Hạnh Mall, cái gì nữa, Giga Mall, Đại học Công nghiệp, một đơn vị cá nhân. Xin chào tạm biệt quý vị và các bạn. Mọi người sẽ tiếp tục xem cái phần đi trao quà. Thì cái phần này có lẽ là nó sẽ không hấp dẫn bằng cái phần mà hai anh em thi đấu với nhau đâu. Nhưng mà nó sẽ đúng rồi, nó sẽ rất nhiều cảm xúc. Dạ, cảm ơn quý giả rất nhiều. Chúc quý khán giả có một cái Tết thật là đầm ấm, có nhiều niềm vui. Dạ. Cảm ơn, đặc biệt cảm ơn Khương Dừa đã tài trợ 10 triệu cho Chồng Nhậu sắp tới. Dạ, xin chào tạm biệt. Dạ, xin chào khán giả của Chuyến Xe Nụ Cười. Khương Dừa đang có mặt ở Ủy ban Nhân dân phường 4 của thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang. Và Khương Dừa biết được là phường 4 là một trong những phường mà có nhiều hộ nghèo nhất của thị xã Gò Công. Và hôm nay Khương Dừa rất là vui, sau rất là nhiều năm rồi Khương Dừa mới trở lại đây. Và Khương Dừa có điều kiện để Khương Dừa giúp đỡ cho những bà con có hoàn cảnh nghèo khó khăn ở đây. Rồi bây giờ Khương Dừa với lại anh tài xế sẽ chuẩn bị chuyển quà xuống nha quý vị giả. Cảm ơn Nguyên Gia Phát đã hỗ trợ Khương Dừa với anh Coleman đồng hành cùng Chuyến Xe Nụ Cười trong suốt chương trình luôn nha quý vị khán giả. Hôm nay Khương Dừa sẽ tặng 120 phần
Ủa, chào anh Châu. Chào Cương. Dạ, khỏe anh. Hôm nay đi tặng quà phải không? Dạ. Cho bà con mình không? Dạ, giới thiệu quý vị khán giả, đây là anh Châu, là chủ tịch của Ủy ban Nhân dân phường 4. Hôm nay rất là vui khi được lần đầu được kết hợp với phường mình để giúp đỡ cho bà con nghèo. Vậy em anh. Cảm ơn em. Dạ. Rồi bây giờ Khương Dừa sẽ đi vô trong nha quý vị khán giả. Dạ. Con là tên Khương. Dạ. Mọi người hay gọi Khương Dừa với lại anh Clement thì hai anh em cũng bỏ ra khoảng mỗi người 2 ngày để bán bánh mì. Bán bánh mì rồi mọi người vừa mua bánh mì vừa quyên góp rồi cũng được một số tiền khá khá. Thì tuy cái phần quà nó cũng nho nhỏ thôi nhưng đó là cái công sức của con cũng như là anh Clement rồi cũng như nhiều mạnh thường quân ở trong và ngoài nước chung tay hỗ trợ. Hy vọng là cái phần quà nho nhỏ này cũng sẽ giúp cho bà con cô bác mình có một cái Tết nó thêm một số bánh mứt gì để cho cái Tết mình thêm ấm cúng hơn. Dạ, cảm ơn nhiều ạ. Đây, con cảm ơn bà nha. Bà đợi hơi lâu xíu. Dạ. Đây con giữ cái này để tụi con tổng kết cho nó dễ. Hơi nặng nha bà. Dạ. Đi ra ngoài đi từ con sách nha. Chị xách giùm luôn hả? Dạ. Cảm ơn bà. Dạ, cảm ơn bà. Dạ, cảm ơn bà. Cảm ơn anh chú. Dạ, cảm ơn bà. Dạ, chúc anh Tết vui vẻ nha. Năm sau ráng giàu lên nha chị. Dạ đây. Rồi có nổi không? Lát cái quàng trước có mấy em nó sắp làm giùm để đem xe giùm. Dạ, cảm ơn anh. Dạ, chúc anh ăn Tết vui vẻ. Rồi, chúc em ăn Tết vui vẻ. Tặng món quà Phú Năm Phạm Long Trung. Dạ, chúc bạn Tết vui vẻ. Tặng Thanh Sơn Phú Năm. Tặng Thị Huệ Phú Năm. Dạ, chúc con Tết vui vẻ. Dạ, nói chung nhiêu phần quà đây thì nó cũng không nhiều lắm. Nhưng mà cái này là cái tấm lòng của con, dạ, với lại của anh Clement rồi của nhiều anh chị cô bác ở trong ngoài nước quyên góp một số tiền để mua quà để tặng cho bà con cô bác ở địa phương mình cũng như ở nhiều địa phương khác. Dạ, hy vọng là số quà này nó ít ỏi nhưng nó sẽ tạo được cái không khí, nó góp thêm một cái hương vị ngày Tết cho cái gia đình mình hết chú. Nhưng mà gia đình mình thì hiện tại thì làm công việc gì chú? Riêng bản thân của chúng tôi thì rất neo đơn. Chỉ Dạ. có 2 vợ chồng già sống. Vợ thì bị tai biến, Dạ. một đứa con gái thì bị bệnh động kinh, nay gần 30-40 năm. Còn có thêm 2 người con trai đi làm ăn xa. Dạ. Trong cái hoàn cảnh khó khăn để tạo sinh kế đi làm ăn xa nhưng mà cũng đủ để sống giặt giặt qua ngày. Dạ. Cuối cùng cũng xin thành thật cảm ơn công ty Dạ. và các đoàn anh chị em đã có tấm lòng từ thiện giúp đỡ cho Dạ. các hộ nghèo của phường. Dạ. Riêng bản thân tôi cũng thành thật cảm ơn rất nhiều. Dạ, cảm ơn chú nhiều nha. Chúc Tết vui vẻ. Cảm ơn. Dạ. Cảm ơn. Cảm ơn tất Dạ. cả các anh chị em trong đoàn. Dạ. Em thay mặt tất cả người dân đây thì cảm ơn chiếc xe nụ cười đã đem tới cho mọi người nụ cười hạnh phúc. Cảm ơn anh Khương Dừa với anh Clement. Rồi em chào anh nha. Cảm ơn anh. Chúc anh Tết vui vẻ ạ. Cảm ơn em. Cảm ơn các Dạ. anh em trong đoàn, đặc Dạ. biệt là chỗ em Cương. Dạ. Chúc trong đoàn mạnh khỏe,
Dạ. Rồi làm ăn là phát đạt. Vậy năm sau giờ tặng nữa ha. Có cơ hội quay lại phần 4. Xin cảm ơn ha. Cảm ơn anh Châu nhiều, cảm ơn anh Châu đã hỗ trợ tụi em cái buổi phát quà hôm nay. Khương vừa cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi chuyến xe nụ cười. Chuyến xe nụ cười hôm nay tới cái điểm đầu tiên phát quà đó là phường 4 thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang. Và bây giờ Khương vừa sẽ di chuyển qua cái điểm tiếp theo đó là mái ấm nuôi dạy trẻ mồ côi Phật Minh ở tỉnh Bến Tre. Cảm ơn bà con cô bác rất là nhiều. Bây giờ chuyến xe nụ cười sẽ bắt đầu di chuyển qua Bến Tre đây. Dạ chào anh nha. Chúc anh mạnh khỏe. Rồi. Dạ xin chào khán giả của chuyến xe nụ cười. Thắng độ. Đường xa xôi cách trở quá. Khương mới vừa bên phường 4 của thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang và Khương đang di chuyển qua tới ấp 3 xã Giao Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre. Đây là mái ấm của chùa Phật Minh, nơi nuôi dưỡng những đứa trẻ mồ côi cơ nhở. Và bây giờ thì Khương đã tới nơi rồi, ekip của Khương cũng tới nơi rồi. Bây giờ Khương sẽ vô gặp các sư cô với sư thầy trong đây để hỏi thăm việc nuôi dạy các bé như thế nào. Rồi Khương sẽ tặng một phần quà gồm sữa với là gạo với là mì gói rồi là trị giá là 10 triệu đồng và tặng 30 triệu đồng tiền mặt. Đó, với lại tặng chiếc xe này luôn. Xe của ai trả nè. Giờ Khương vô trong à. Và hiện tại thì Khương đang có mặt đang gặp thầy Thích Minh Tri. Thầy là một trong những người phụ trách nuôi dạy và chăm sóc các bé. Dạ, thầy có thể giới thiệu sơ về cái mái ấm Phật Cơm Minh của mình để quý khán giả nắm được thầy. Dạ, Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính thưa với anh là với đoàn là mái ấm Phật Minh ở đây là nuôi đến 86 em. Hiện tại là có tất cả các hoàn cảnh, mồ côi có, gia đình nghèo cũng có. Quý vị khán giả thân mến, sở dĩ vì sao chuyến xe nụ cười chọn mái ấm Phật Minh để trao những phần quà Tết. Hiện tại thì nuôi rất là nhiều trẻ mồ côi, trẻ cơ nhở nhưng mà cũng chưa được nhiều người biết đến và cũng chưa có nhận được sự hỗ trợ nhiều từ các mạnh thường quân. Hiện tại thì cái kinh phí mà để mái ấm hoạt động chủ yếu là dựa vào cái việc các sư cô sư thầy làm những món đồ chay để bán rồi có một chút đồng lời đó, rồi các sư thầy sư cô nuôi các bé. Nếu mà quý vị giả có dịp mà đi về Bến Tre du lịch, ở Bến Tre đẹp lắm, con người cũng dễ thương nữa, giống như Khương Dừa đó. Mọi người về đây, mọi người du lịch thì mọi người có dịp đi ngang tìm trên thông tin trên mạng có cái mái ấm Phật Minh thì mình tới địa chỉ, đi tới đây cũng dễ dàng. Và bây giờ Khương Dừa với lại sư thầy cùng các bạn trong ekip sản xuất sẽ đẩy những cái phần quà này vô để trao cho các bé, để cho các bé mừng, cảm thấy là ấm lòng hơn khi Tết đã đến xuân đã về ha. Rồi, dạ cùng đi nha thầy. Bởi làm cái chuyện gì đâu phải dễ dàng đâu quý vị khán giả. Đi bán bánh mì nó cực khổ mà đi giờ di chuyển quà, tặng quà nó cũng cái gờ nặng hả, gờ cao dài. Để tặng quà nó cũng khó lắm chứ bộ. Đó, thắng lợi. Đưa em hả? A Di Đà Phật, chúng con kính chào quý Phật tử ạ. Chào các con. Bữa nay chú Khương vừa ghé thăm mái ấm của mình, thăm các con, rồi thăm các thầy, các cô. Thấy tụi con được các thầy, các cô yêu thương rồi chăm sóc như vậy là chú Khương vừa rất là vui rồi. Với lại chú Khương vừa với chú Coleman á có làm cái chương trình chuyến xe nụ cười. Hai chú đi bán bánh mì, đó, chú phải đi bán bánh mì đó. Rồi hai chú quyên góp rồi cùng cô, ông bà, cô chú, anh chị. Tất cả mọi người quyên góp vô để tích lũy được một số tiền khá rồi chú Khương Dừa với chú Coleman đi tặng quà cho nhiều máy ấm giống như là máy ấm của tụi con vậy đó. Hôm nay thì chú Khương Dừa có chở xuống đây là những cái phần quà đó là mì tôm rồi sữa rồi gạo. Ngoài ra thì chú Khương Dừa sẽ gửi cho máy ấm của mình
thêm 30 triệu đồng ha. Rồi như phần quà đó là 10 triệu đồng, tổng cộng là 40 triệu đồng. Món quà này nó tuy không có nhiều nhưng mà chú Khương Dừa hy vọng là qua cái chương trình này thì mọi người sẽ biết đến cái mái ấm của tụi con. Rồi mọi người có đi ngang đây mọi người sẽ ghé thăm tụi con, rồi sẽ tặng cho tụi con 1-2 kg gạo gì đó, mà 2 gói mì hay mà 2 bịch sữa gì đó, thì tụi con sẽ, cuộc sống của tụi con sẽ đỡ hơn, để tụi con có điều kiện nuôi dưỡng tốt hơn, để tụi con có thể đi học, rồi sau này mình đi làm ha, mình sẽ lo cho bản thân của mình ha. Rồi bây giờ nhiều sữa nhiều gạo lắm, nhưng mà bây giờ thôi để tạo không khí nó vui, không khí Tết, thì giờ mấy đứa con xếp hàng lên, chú Khương Dừa sẽ phát một đứa một bịch sữa uống giờ tới Tết luôn ha, cho nó vui ha. Rồi đây, rồi giỏi, Tết vui vẻ nha con. Cảm ơn chú. Rồi ông này là ông Lâm nhất, cảm ơn con nha. Ăn Tết vui vẻ. Cảm ơn chú. Rồi ăn Tết vui vẻ con, cảm ơn con. Rồi chúc con Tết vui vẻ. Rồi chúc con Tết vui vẻ. Đây là nhiều bạn kêu bằng ba lắm quý vị dạ. Rồi cảm ơn con, chúc con Tết vui vẻ. Chúc con Tết vui vẻ. Chúc con Tết vui vẻ nha. Đây chúc con Tết vui vẻ. Cảm ơn chú. Ê, được lấy cái đầu thu tiếng của tôi không? Chúc con Tết vui vẻ nha. Chúc con Tết vui vẻ. Hy vọng là 1 năm, 2 năm sau hoặc là nhiều năm sau nữa chú Khương Dừa trở lại thì con lớn lên và tụi con đi học đàng hoàng, rồi tụi con sẽ có nhiều người có công ăn việc làm tốt, hoặc là tụi con có thể vô làm với lại chú Khương Dừa có thể chỉ dạy tụi con cũng được ha. Rồi để các con nha, hẹn gặp lại các con. Dễ nha con. Chúng con cảm ơn chú Khương Dừa và quý con chị ạ. 1, 2, 3, yeah! Lại nha. 1, 2, 3, yeah! Dạ xin chào khán giả, chuyến xe nụ cười đang có mặt ở ấp Hiệp Quới, xã Hiệp Đức, huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang. Và bây giờ Khương Dừa đang đi vô một cái mái ấm tên là mái ấm Khiêm Phước. Nơi đây nuôi dưỡng khoảng 100 cụ già neo đơn và khoảng gần 40 trẻ em mồ côi. Bây giờ Khương Dừa đã tới nơi rồi. Dạ, có sư thầy đây. Dạ con chào thầy ạ. Dạ thì hôm nay con tới đây con thăm mái ấm mình, thì thầy có thể thầy dẫn con giới thiệu con gặp tham quan thăm mấy cụ già cũng như các em nhỏ hả? Giới thiệu quý khán giả, đây là sư thầy trụ trì của chùa luôn, thầy là Thích Nhuận Tâm. Mái ấm của mình có lâu chưa thầy? Có hồi 2005 tới bây giờ. Dạ. Hiện tại thì có khoảng bao nhiêu nuôi khoảng bao nhiêu người già và bao nhiêu đứa trẻ? Hiện bây giờ là tổng cộng hết là 100 người. 100 người. Trong đó có già trẻ? Già trẻ luôn. Dạ. Còn trẻ em thì 34 nữa. Dạ. Thầy cho con hỏi là hiện tại hàng ngày thì cái việc chăm sóc, con biết được là những cụ già ở đây thì thường bị bệnh, với lại đi di chuyển khó khăn. Rồi mấy đứa trẻ thì cũng có đứa nó cũng chậm, thì ai sẽ nuôi và kinh phí như thế nào để mình nuôi họ thầy? Thì nhờ kinh phí của Đặng Na Kinh Phí. Dạ. Nghĩa là nhờ cô bác làm xa. Dạ. Nghĩa là có thể là trong nước, có khi ở ngoài nước cũng có trợ duyên. Dạ. Anh bao nhiêu tuổi rồi? 51 rồi. 51 rồi hả? Rồi ba mẹ anh còn không? Mất giáo rồi. Dạ. Anh là bị từ nhỏ hay là sao? Bị hồi lúc 4 tuổi rồi. Chú cũng đi cứu trợ hả? Dạ, đi cứu anh nè. Cứu anh ăn Tết vui vẻ. Dạ. 83 tuổi rồi. Dạ, quý vị khán giả, ở phía sau, ở phía trước là ngôi chùa, còn phía sau này là cái mái ấm. Cái mái ấm này thì đó quý vị thấy toàn là những người mà nằm một chỗ không à. Họ không có tự vệ sinh được, họ tự ăn uống được, để có người mang cơm tới. Con cũng đi gặp từng nhiều hoàn cảnh cũng bi đát lắm, nhưng mà con thấy vô đây thấy quá bi đát.
Di Đà Phật, A Di Đà, A Di Đà Phật, A Di Đà, A Di Đà Phật. Thôi dùng cơm đi, dùng cơm ngon đi. Nó chậm. Sao khóc nghe hả? Tuổi hay không? Buồn. Thấy khổ gì mình chịu đâu có nổi, phải cho mà nó chặt thì nó đúng ra thì cái tiêu chuẩn của nhà nước đó công nhận nó thì nó 6 mét vuông hay một người giả sử như vậy. Dạ. Nhưng mà hỏi Không có đủ diện tích. không có đủ diện tích rồi cái trên tinh thần của mình thấy vậy thì chịu không được. Ở đây là họ là giống như là cũng cỡ tuổi cha mẹ mình, ông bà mình như cái gì vậy. Mình cứ tưởng tượng ra mà cái cảnh về già mình như thế này thì thôi nó bi đát lắm. Chung mình chỉ tới để mình thăm, để mình biết thôi, rồi mình giúp được bao nhiêu thì mình giúp. Quý khán giả thân mến, đây là cái chỗ nuôi những đứa trẻ. Bên kia là nuôi những cụ ông, bên đây là nuôi những đứa trẻ. Ở đây thì có 3 khu quý vị khán giả. Một khu là nuôi các cụ ông, vừa mới giới thiệu quý vị khán giả. Ở đây là khu nuôi mấy bạn nhỏ. Còn một khu nữa là nuôi những cụ bà cũng neo đơn, cũng bệnh tật nằm một chỗ luôn. Này có một bạn bé này được đi học hả chị? Dạ. Dạ. Giờ mình đi qua mình thăm các bà, cụ bà. Coi như là vô đây là mình phải lo hết luôn tới cuối đời luôn rồi. Ban đầu mà sao thầy lại có cái mong muốn là mình làm một cái máy ấm như vậy thầy? Hồi đó đi đám đó, rồi thấy những người con đối đãi với cha mẹ tuổi ước thôi. Tôi nói cha phải có đủ điều kiện, mình cất cái nhà nhỏ nhỏ vậy, cha con đổ rơi đem gì mình nuôi. Thì tôi cha mất còn nhỏ, rồi còn bà mẹ mất năm 12 năm rồi. Cái rồi có cô Phật tử của nó thôi thì thầy nó chùa chuyện đi, còn đó để nhà nước lo, tụi nó ước chứ đâu nghĩ mình vậy. Dạ. Rồi tự nhiên cổ 2 năm sau cái rồi cổ tự tới cổ đốc. Dạ. Cổ đốc hồi đó cất bề ngang bề vô 8 thước dài 20 thước, tôi tính cất sát bên chính điện cho người ta nghe kinh rồi đó. Cái cổ đốc mà cái rồi phục vụ vô được hơn tâm còn như tôi là cái ngày nó nảy nở nó đã tới giờ. Có nhiều người tới qua mình phải xây thêm. Dạ, hy vọng là thầy đây sẽ mạnh khỏe, sống tới 100 tuổi để dạ, để thầy có thể chăm lo rồi cho nhiều người có hoàn cảnh khó khăn như thế này. Và bây giờ con sẽ vô phòng phía trong để con trao một ít quà, một phần quà bé bé của tụi con thôi. Dạ, hy vọng là tụi con sẽ góp ích rồi chia sẻ thêm. Dạ, gửi chú 2 hộp sữa chú uống cho khỏe. Cảm ơn chú nhiều ạ. Dạ, gửi chú 2 hộp sữa. Dạ. Dạ. Anh mạnh khỏe. Dạ, chúc chú mạnh khỏe nha. Rồi, chú nhìn là chú đây là nhìn có cái view đẹp nhất nè, gần cửa sổ. Dạ. Gửi chú. Dạ, gửi anh. Nói chung hôm nay tới đây thì nhìn những hoàn cảnh thì rất là bi đát và rất là đáng thương, nhưng mà mình cũng có chia sẻ được một phần thì mình cảm thấy cũng rất là vui. Hy vọng là mọi người ở đây có nhiều sức khỏe, trước tiên là có nhiều sức khỏe, rồi sau đó thì có nhiều niềm vui hơn để họ sống vui vẻ hơn. Bây giờ thì Khương Dừa sẽ di chuyển đến một cái điểm tiếp theo trong cái ngày hôm nay. Hôm nay thì Khương Dừa đi 4 điểm. Bây giờ Khương Dừa sẽ đi đến xã Tân Kim, huyện Cần Duộc, tỉnh Long An để phát cái điểm tiếp theo. Dạ, chào tạm biệt quý vị khán giả nha.
Dạ xin chào khán giả của Chuyến Xe Nụ Cười. Hiện tại thì ekip của Khương Dừa đang có mặt ở xã Tân Kim, huyện Cần Duộc, tỉnh Long An. Đây là điểm phát quà thứ tư trong ngày hôm nay. Ở đây là Khương Dừa sẽ phát quà cho cái máy ấm An Lạc ở chùa Pháp Tánh nha quý vị khán giả. Hiện tại thì xe Khương Dừa phải dừng ở đây tại vì cái đường vô ở trong máy ấm thì nó không có đi xe vô được. Nói chung là bây giờ 8 giờ tối rồi, mấy anh em cũng mới vừa ăn vài ổ bánh mì rồi vài cái bánh bao, giờ bắt đầu vô để mình phát quà cho cái điểm cuối cùng hôm nay. Nói chung là tuy hơi cực nhưng mà Khương Dừa với lại anh em ekip rất là vui, cảm thấy là mình có một ngày làm việc nó rất là vui vẻ và rất là, nói chung có nhiều niềm vui lắm, không thể tả được. Bây giờ Khương Dừa sẽ vô trong nha quý vị khán giả. Đây là cửa sau của chùa quý vị khán giả. Đây mấy đứa toàn là con gái không mà bưng bê tội nghiệp lắm, còn mấy thằng trai thì đang quay. Đó, vô quay trong điều kiện thiếu ánh sáng và đường đi thì hơi khó khăn như quý vị khán giả, đường rất là khó đi. Đó, quý vị thấy không, thấy ghi hình không, đèn đuốc nó đánh vậy đó. Tuy cực nhưng mà sẽ là một kỷ niệm rất là vui của ekip Chuyến Xe Nụ Cười. Bây giờ là vẫn còn cười nha quý khán giả. Gì vậy? Yeah. Đây là điểm thứ tư trong ngày mà đoàn Khương Dừa đi tới. Ô thôi, chào mấy con. Dạ chào cô. Trời ơi, mấy bé này có người chắc có bé chắc 2 tháng hả cô chị? Rồi cái này sao, này hoàn cảnh là sao chị? Bỏ chùa. Người ta bỏ ở chùa đem tới chùa người ta bỏ. Trời ơi, bé này dễ thương rồi nè. Ôi. Từ chiều giờ không ngủ nè thầy. Đẹp ghê luôn. Chắc mừng gì? Chắc mừng là có người tới thăm nè. Trời ơi đẹp ghê. Trời ơi mấy bé ở đây bé nào cũng dễ thương quý vị vậy. Nhưng mà mấy bé này sao là sư cô? Ta bỏ cổng chùa. Ta đem tới cổng chùa này ta bỏ. Dạ, bỏ trong khuôn viên chùa. Rồi giấy tờ rồi mình không có rồi sao mình làm giấy? Báo chính quyền. Dạ. Dạ. Lên đài. Dạ. Không có người thân nhìn thì làm hay xưa. Dạ. Chùa thì có lâu chưa cô? Chùa có 8 mấy năm. 80 mấy năm. Rồi nhưng mà máy ấm của mình nó 7-8 năm nay. Dạ đúng rồi. Dạ hiện tại thì có khoảng bao nhiêu bé đi cô? 43. 43 nhỏ vậy không hả cô? Lớn nhất là 7 tuổi. 7 tuổi là được đi học rồi đó cô? Dạ học lớp 2 rồi. 2 bé học lớp 2. Rồi sữa sùng rồi mình chích ngừa rồi cho các bé rồi sao sư cô? Chích ngừa thì mỗi tháng cũng lên trạm chích. Dạ. Thì chi phí sữa sùng rồi là mình ở đây mình chắc nhờ Mạnh Thường Quân hết luôn. Cũng nhờ Mạnh Thường Quân. Làm mứt rồi thêm. Làm gì rồi sư cô? Làm mứt. Mứt Tết được hả? Dạ thưa quý khán giả, do là sáng giờ đoàn của Khương Dừa đi từ 3 giờ sáng nhưng mà đi trao nhiều điểm quá, di chuyển xa quá, tới đây thì cũng tối rồi. Giờ các bé cũng chuẩn bị ngủ rồi. Thì Khương Dừa cũng sẽ trao nhanh quà đến các bé để cho các bé nghỉ ngơi sớm. Thì tới địa điểm này thì Khương Dừa có chuẩn bị quà là phần quà là 10 triệu gồm cái những cái gạo rồi bánh mì tôm rồi nãy Khương Dừa với lại các mấy em chở vô, với lại một cái số tiền mặt là 25 triệu. Hy vọng là cái số tiền ít ỏi này cũng sẽ giúp cho các bé sư cô mua được bánh mứt rồi mua thịt thà rồi cho các bé để các bé ăn, cho coi như là các bé cũng gặp cũng có nhiều hoàn cảnh cũng bất hạnh bị ba mẹ thì coi như là đã có phần bù đắp đó. Nè cô đi ra lấy quà nè, đi ra bưng quà vô. Cô mặt các cháu, cô cảm ơn tất cả quý cô chú trong đoàn. Dạ. Mạnh Thường Quân đã giúp đỡ chùa lo cho các cháu được tốt hơn. Dạ, nói chung là xã hội này là cảm ơn cô, có cô với lại các cô đây là
mới có được cái nơi mà để cho các bé là bị bỏ rơi, để có cái điều kiện sống nó tốt hơn. Hy vọng là sắp tới cô sẽ được mái ấm của mình sẽ được giúp đỡ nhiều hơn nữa, để cô có điều kiện để cô nuôi các bé. Giờ để mình ra mình khiêng sữa cho tụi con nha. Đi. Ơi đổ xịt ra đổ á. Đây chú Phương xé cho con. Này giống như là mấy đứa con của mình ở nhà quý vị khán giả. Con của con Dừa cũng cỡ tuổi này. Thấy thương. Uống không? Không uống hả? Bạn con uống không? Con uống không? Con uống không? Rồi hôm nay là một ngày Khương Dừa mở màn phát quà cho cái chuyến xe nụ cười. Hôm nay rất là vui, Khương Dừa phát được 4 điểm. Nói chung là tới cái địa điểm nào cùng nhìn thấy cũng có nhiều, mỗi địa điểm thì có một cái câu chuyện khác nhau, rồi có cái hoàn cảnh, nhưng mà tụ chung lại là đều là những hoàn cảnh khó khăn, nhìn rất là thương. Và Khương Dừa với lại anh Coleman rất là vui khi hôm nay đã chuyến xe nụ cười đã phát quà được đến những cho những cái hoàn cảnh đầu tiên. Khương Dừa với lại anh Coleman sẽ tiếp tục đi phát những cái phần quà tiếp theo ở trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh. Hẹn gặp lại quý vị khán giả trong những cái địa điểm tiếp theo. Uống dữ vậy? Nè. Nó hả? Quý vị các bạn thân mến, bây giờ là 6 giờ 15 phút sáng thì Coleman đang có mặt trước trụ sở của Ty Điền Quân mình ở 121 Hoàng Hoa Thám, phường 6 quận Bình Thạnh. Và hôm nay thì dự kiến là đi 5 điểm ở khu vực miền Đông Nam Bộ. Và đầu tiên là mình sẽ đi sang một cái lớp học tình thương ở Long Bửu quận 9. Liệu trong nguyên ngày hôm nay mình đi tới mấy giờ thì mình mới kết thúc cái chuyến hành trình chuyến xe nụ cười trao quà 5 điểm này. Bây giờ thì chắc là Coleman sẽ xe thì ở đây rồi, mình tới hơi trễ một chút xíu so với các bạn. Các bạn đã chất lên một số cái phần quà rồi. Còn bây giờ thì mình sẽ vô mình bán lên thêm các phần quà nè, đủ thứ hết. Đó, chúng ta thấy có mì, có các cái thùng mì gói, rồi có sữa, rồi có dầu ăn, có tất cả mọi thứ. Và cũng tranh thủ luôn ké chút xíu là có cả nước chấm, nước chấm của Coleman nữa. Thôi bây giờ vô mình tranh thủ mình anh bế nước mắm. Ủa mẹ ơi, nước mắm nặng quá. Trời ơi. Chết tôi. Tôi lấy đi con. Trời ơi, cái thùng này nặng thiệt. Đây chiều cao của Coleman là đứng đây thôi, mọi người thấy thương không? Làm sao tôi đóng nổi. Rồi, giờ anh chạy hay em chạy? Em chạy. Trước khi khởi hành thì mình cũng xin được gửi lời cảm ơn đến Nguyên Gia Phát đã hỗ trợ cho chúng tôi thực hiện cái chiếc xe mà nó dễ thương, nó cute này. Và hy vọng là chúng ta sẽ còn tiếp tục đồng hành tiếp nữa nha. Bây giờ đánh giờ xuất phát. Thôi xin chào tạm biệt quý vị các bạn nha. Tiếp luôn. Hôm nay thì vì nó không nằm trong kế hoạch cho nên mình còn một cái số lẻ của trong cái quỹ của chuyến xe nụ cười mà các nhà hảo tâm đã đóng góp á, đã giúp đỡ cho mình là còn tới khoảng 23 triệu 700 ngàn đồng đó. Và hôm nay thì mình mình sẽ lấy cái số lẻ đó để trao tặng cho cái lớp học tình thương này. 20 triệu là tiền mặt, còn 3 triệu 7 là quà bánh cho các bé. Bây giờ mời mọi người theo chân Coleman đi vào nha. Em là em là Thắng, em là quản lý lớp học tình thương này. Em là cái này là em là người khởi xướng lên hả? Dạ. Ủa em dân phòng hả? Dạ, em bảo vệ dân phố. Bảo vệ dân phố ở đây. Xong rồi em nghĩ ra cái ý tưởng này từ năm 2008 hả? Cuối năm 2008 anh, đầu cuối 2009. 2009 hả? Đầu 2010 là bắt đầu lập lớp học. Thành lập lớp học. Lúc đó có bao nhiêu Lúc mới lập cũng khoảng gần 30 em mình. Gần 30 em. Còn giờ tổng cộng bao nhiêu em? Giờ khoảng 85 em. 85 em. Dạ. Ồ.
Thầy cô tới đây dạy là ai, là những ai? Là những bạn sinh viên tình nguyện nữa anh. Rồi các bạn đoàn viên ở khu phố hỗ trợ vậy. Vậy tổng cộng đây mình đang có mấy lớp? Thì tính 2 lớp đó là 7 lớp. 2 lớp 7 lớp là từ lớp mấy tới lớp mấy? Từ lớp 1 đến 5 thôi. Tới lớp 1 tới lớp 5. Rồi lớp cho thiểu năng nữa là 6 lớp. 6 lớp. Lớp 1 mới vô nữa. Lớp 1 mới vô là 7 lớp. Rồi ở đây là số 1000 đường Nguyễn Xiển. Này trung tâm gì rồi nãy cái bạn ở ngoài quên mất rồi. Bạn khu phố anh, ban điều hành khu phố. Ban điều hành khu phố hả? Dạ. Tức là ban điều hành khu phố ở đây cho mượn cái chỗ này để biến thành cái trường học luôn. Dạ. Ồ, quá dễ thương. Mọi người nhìn thấy các bé rất là dễ thương ha. 9-10 tuổi mà mới được đi học lớp 1, không có điều kiện để đến trường. Chính vì vậy cho nên cái lớp học tình thương ở Long Bửu quận 9 này thật là một cái mô hình mà mình nghĩ rất nên đáng nhân rộng. Rồi mỗi con nha. Rồi con 2 hộp sữa con. Đây con. Ai chưa có giơ tay lên nha. Rồi đây. Đây cho con, gửi con hộp sữa đây. Ai chưa có sữa giơ tay. Rồi con, ok. Đây bút chì cho con. Mỗi người một cây thôi, mỗi người một cây nha. Ok rồi đây. Coi chừng nha, nó bén lắm đó nha, nó đâm trúng mặt bạn đó nha. Bạn nào chưa có. Đây con. Đây chú gọi bút chì nha. Kính thưa quý vị khán giả, kính thưa các quý mạnh thường quân, những người đã yêu thương Colorman, yêu thương Cơn Dừa và chuyến xe nụ cười, đã hưởng ứng, tất cả những người đã hưởng ứng cho chuyến xe nụ cười. Ngày hôm nay có được những phần quà rất là ý nghĩa và rất là giá trị để mang đến cho rất nhiều hoàn cảnh khó khăn chúng ta đón một cái Tết ấm áp hơn, vui vẻ hơn. Và đây là cái địa điểm đầu tiên của chuyến đi của Colorman ngày 5 tháng Giêng năm 2020. Và đây là anh Trần Lâm Thắng, là cái người đã sáng lập ra cái lớp học tình thương này cũng hơn 10 năm rồi. Và cũng rất là khó khăn, cho nên ngoài hôm nay mình đã mang đến những cái phần quà cho các bé rồi, nhưng mà ngoài ra còn có một cái phần tiền mặt. Đây là trong phong bì mình là 20 triệu đồng, em nhận giùm anh nha. Rồi đây. Rồi cảm ơn Thắng và chúc Thắng với các anh em nhiều sức khỏe để tiếp tục duy trì và phát triển, nhân rộng cái mô hình của lớp học tình thương này. Em cảm ơn anh. Rồi thôi kìa, cái này anh gửi cho các anh em coi tu sửa gì là lo cho mấy đứa hả? Luôn luôn mạnh khỏe, bây giờ sức khỏe. Bạn này là bảo vệ con phố chứ không phải là thầy giáo. Đó, mà lại là người khởi xướng ra cái ý tưởng mở ra cái lớp học tình thương này. Mọi người thấy cuộc sống nó là như vậy. Đôi lúc có những cái con người họ làm những cái việc không liên quan tới nghề nghiệp của mình, nhưng mà làm bằng tất cả trái tim, bằng tất cả đam mê, bằng tất cả nhiệt huyết, không vì một cái gì cả. Thôi. Dạ, cảm ơn anh. Rồi cảm ơn Thắng nha. Dạ, ok rồi. Quý vị và bạn thân mến, đây là điểm thứ 2 trong cái hành trình trao quà Tết của chuyến xe nụ cười Colorman và Cơn Dừa. Thì mình đang có mặt tại mái ấm Phan Sinh, hay là có cái tên Tây rất là dễ thương là Saint Francis Shelter ở tại Trảng Bom, Đồng Nai. Ở đây là xã Bắc Sơn. Cái mái ấm này thì có 127 nuôi dưỡng 127 người, bao gồm là người già và trẻ em, và trong đó có rất nhiều người là bị bệnh nan y, bị khuyết tật, rồi bị thần kinh, rồi bị teo não vân vân. Thì cái mái ấm này được sáng lập bởi một giáo viên dạy tiếng Anh có cái tên là Bùi Văn Châu. Anh là chú tên là Bùi Văn Châu, sinh năm 1957, bằng tuổi với anh Sơn đại ca của mình, tức là là tuổi con gà, hơn mình đúng một con giáp. Cái đối tượng đây cũng hơi đặc biệt chút xíu, bởi vì đây các bạn biết rồi, ăn là phải đút, thức ăn là phải xay. Dạ. Đấy, cho nên là rồi có những rồi mình cũng phải nói trước các bạn là chú nó sẽ có một số các em nó bị cột chân, cột tay. Cái đó nhìn rất là phản cảm. Dạ. Nhưng mà ở đây tôi phải làm như vậy. Nếu mà các bạn ở đây không có nhân viên, ở đây trong nhà này đó thì là tôi tập cho cứ cái thằng lành giúp cho thằng què giúp cho thằng liệt. Cho nên là tôi bảo là hôm trước là thì không biết là các bạn nghĩa là định tới cho quà, tôi bảo chứ quà tôi cũng cần, nhưng mà cái quan trọng nhất là cần cái tấm lòng. Ngoài gạo rồi một số cái quà bánh rồi đó thì tụi em cũng có một cái phần tiền mặt là 30 triệu. Đó, em xin gửi đến cho
Rồi, Mái ấm cảm ơn. Phan Sinh. Rồi bây giờ mình sẽ đi thăm một vòng. Cái phòng này là mấy ông đi xuống dưới đi lại Đi lại được. Nhưng mà đại khái là cũng toàn bộ là khuyết tật hết. Ở trên này là dành cho các ông, các anh. Còn dưới là các em. Ở đây cái dạng mà vỏ sọ não rất là nhiều. Thế như là tai nạn giao thông. Giống như cái anh kia giờ cũng mù mắt luôn. Thế cho nên khi mà các bạn tới đây không cần các bạn phải làm gì to lớn cả. Các bạn có thể hỏi thăm, các bạn có thể chia sẻ. Vì thực sự ở đây cái cuộc sống ở đây nó rất là cô đơn. Đây mình có thể cho ăn được nhưng mà cái sự yêu thương thì cần. Rồi đây mà ở đây là những người này mình phải phục vụ hết và đây không chứ đâu có đi được đâu đây. Không có đi được. Đây tả này rất là cái tiền tả ở đây một tháng nó khoảng 45 triệu. 45 triệu tiền tả. Chào. Chào. Nhưng mà nụ cười rất là tỏa sáng ấy, vậy đó. Là bị tai nạn hả? Bị đụng xe hả? Nhưng đâu có đi được hả? Đi được không? Được rồi hả? Giờ đi được. Lúc vô là đi chưa được. Rồi tập từ từ hả? Okay. Đây mời các bạn đi ghé vào đây. Đây là các em. Nghĩa là cả các em này và cả những người ở trên mà không tự phục vụ được là 82 người. Ở đây là các em cũng phải xài tả luôn. Ở đây các bạn sẽ đánh cột. Bởi vì nếu mà không cột đó, cái hành động đầu tiên là các em sẽ tự đấm nó. Tự đánh nó? Tự đánh nó, sưng mặt ra. Còn không là các em nó đập đầu. Bởi vì mình cũng nói là chúng tôi đã làm hết cách để bảo vệ cho các em rồi. Còn nếu mà các bạn có cách nào tốt hơn thì xin chỉ cho chúng tôi. Thì mình cũng cầu thị như vậy. Bởi vì người ta rồi có những người ta bảo chứ tại sao mình không mướn người coi. Thứ nhất mình không có tiền. Và thứ hai, xin lỗi các bạn, mướn thì ai là người làm cái việc này, ta làm công việc khác. Lý do tại sao phải cột tay lại là vì các bệnh nhân này bị tâm thần, cho nên là các bạn có tự hành hạ bản thân. Đó mà là lý do mà chỗ cái mái ấm này phải làm cái việc là cột tay cột chân lại. Ở đây mình thấy có những cái số phận với con người mà thực sự mà nói là không biết tại sao mà cái số phận họ bi đát như vậy. Đã bệnh rồi, đã tật rồi, rồi còn không, đã mù rồi còn lại thêm tâm thần, lại còn không người nuôi, nói cũng không có ngôn từ nào để diễn tả hết. Nhưng mà giống như anh Châu có nói thì chúng ta đến đây thì ngoài cái chuyện chúng ta gửi bánh quà bánh thì cái điều thiết thực nhất là mái ấm rất là cần tiền để mua tả, mua những cái vật dụng cần thiết cho các cái bệnh nhân, cho các cái hoàn cảnh ở đây. Và một chút ấm áp, một chút tình thương của quý vị và các bạn thì sẽ giúp sưởi ấm, sẽ giúp truyền thêm cái động lực sống cho những cái con người mà có thể nói là không phải là con người, chưa bao giờ được sống đúng nghĩa là một con người. Sau khi rời mái ấm Phan Sinh thì giờ mình đến tiếp một cái mái ấm hay là có thể gọi là nhà tình thương ở chùa, trong khuôn viên của chùa Diệu Pháp, Long Thành, Đồng Nai. Ở cái mái ấm của chùa Diệu Pháp Long Thành, Đồng Nai này thì cũng có 10 triệu tiền quà, bao gồm gạo, sữa, mì gói và đương nhiên là cũng không thể thiếu nước chấm của Coleman được. Các nhà sư hay là các cô, các thầy thì đâu có ăn nước mắm được, nhưng mà các bé chắc chắn là các bé sẽ ăn được. Đó. Và các bé ở đây là các bé mồ côi nha, đặc biệt là mái ấm ở đây là tất cả các bé đều là mồ côi. Con lên đi. Ở đây là mình thuộc cái khuôn viên chùa Diệu Pháp hả? Dạ đúng rồi. Dạ. Ở đây thì mình khoảng hơn 2 mẫu. Dạ. Thì phía trước là cái thầy khuôn viên của chùa. Dạ. Phía sau là cơ sở từ thiện của nó đây. Dạ. Chỗ ở cái cơ sở này mình bao nhiêu năm rồi? Dạ thành lập từ năm chùa thì thành lập năm 72. Còn mái ấm chùa đây 1972. Mái ấm Diệu Pháp là từ năm 83. Mình nghĩ là mái ấm Diệu Pháp là đã gần 40 năm rồi.
Như vậy là chắc một số bé ngày xưa được cưu mang đây giờ chắc cũng đã thành đạt rồi, có người Dạ, cái số lượng mà các em giờ đã ra trường đại học, thạc sĩ, tiến sĩ thì khoảng trên 70. Trên 70. Trên này này. Ồ, dạ. Hình ảnh của các em mà ra trường. Đây là những hình ảnh bỏ rơi này. Dạ. Tới khi đại học ra trường và các thầy dựng vợ gả chồng ở đây luôn. Dạ. Hình ảnh đó. Rồi có anh chị, có em nào mà cũng theo cái con đường tu tập này không thầy? Dạ, thầy là điển hình đó. Ồ, thầy hả? Ồ, dạ. Còn nhiều các quý thầy, quý sư cô khác là đi về vùng sâu, vùng xa để hành đạo. Dạ. Và một số thì về các thiền viện để tu tập. Dạ, thưa với chú là đa số ở chỗ mái ấm của mình là đa số là trẻ bị bỏ rơi. Dạ. Là các em không được bố mẹ nuôi rồi người ta bồng tới cổng chùa, người ta bỏ thuốc tiên, rồi những đứa mà 5-6 tuổi thì dẫn tới chơi, giống như quý vị dẫn con tới chơi rồi cũng bỏ đi về. Thì là chùa chỉ nuôi trường hợp trẻ bị bỏ rơi thôi. Còn trường hợp mồ côi thì chỉ có 1-2 em thôi, mình hạn chế, mình không tiếp nhận. Cái mồ côi cũng nhiều quá. Dạ. Mồ côi thì còn có bên nội bên ngoại, cô dì chú bác, mình không tiếp nhận để cho người ta có trách nhiệm. Dạ. Chứ còn nếu mà mình dễ dãi quá, mình cứ nhận vào thì họ thối thoát cái trách nhiệm của họ đi. Dạ. Nên là các trẻ mà ở trong chùa thầy là đa số là trẻ bỏ trước cổng chùa hết. Như nãy thầy có chia sẻ là ở đây là hơn 70 em là 5 tháng cho tới đại học. Là đó, rồi mình cưu mang trong một năm mà đổ về máy ấm Diệu Pháp mình từ 20 đến 30 trường hợp như vậy. Mình lo cho sinh lợi. Các em chùa mình thì đa số đi bên y khoa nhiều. Chú vừa rồi cách đây 6 năm là sư phụ thầy bị ung thư. Giai đoạn 2 luôn á. Mà các em nó học ra trường bác sĩ, đứng ra mổ cho sư phụ luôn. Rồi những tế bào ung thư các em lấy ra hết. Vậy là sư cô là. Dạ thưa thầy, ngoài cái quà bánh thì tụi em đi đến từ chuyến xe nụ cười. Chắc xin được gửi biếu thầy 30 triệu để giúp đỡ cho các bé. Dạ. Dạ, xin thay mặt cho toàn thể sư phụ thầy cũng như những người tu sĩ máy ấm Pháp, xin đại diện cho tất cả những mảnh đời bất hạnh các trẻ em mồ côi, người cơ nhở, lăng thân và người già. Ngày hôm nay được cứu Solomon cùng với chiếc xe nụ cười. Tất cả những vị có tấm lòng hảo tâm về đây thấy được cái việc làm của các thầy đã chia sẻ cái tình yêu thương đối với các em. Một cái điểm mà với ở đây ở mái ấm Diệu Pháp này mà mình cảm thấy là rất là ngưỡng mộ, đó là không chỉ là chỉ nuôi dưỡng, không chỉ nuôi cơm cho các bé mồ côi, các bé bị bỏ rơi, mà cái quan trọng nhất là tạo cho các bé nó cả một cái tiền đồ tươi sáng thông qua con đường học tập. Cái đó mới là một trong những cái điều mà mình nghĩ là khó nhất. Phải hiểu rằng tâm huyết của sư phụ với lại của các thầy ở Diệu Pháp này, mình nghĩ là cảm ơn thầy Phát Hiện nha, đã những cái chia sẻ mà mình nghĩ là có rất nhiều câu chuyện thú vị ngày hôm nay tại mái ấm Diệu Pháp này. Còn bây giờ thôi chứ chúng ta đi một vòng để thăm hỏi các bé chút xíu ha. Cỡ này mà cùng trang lứa với em nó học lớp 6, lớp 7 rồi đây, nhưng mà giờ nằm 12 năm rồi. Nằm biết là cũng chân tay hết. Co hút. Chắc đâu cảm giác gì đâu. Dạ, không cảm giác gì hết. Giảng lâu lâu thì biết cười với thôi luôn. Đây chú con lên cho tụi con sữa nha. Rồi tụi con. Đây con rồi. Cái này không phải của chú đâu nha, của các mạnh thường quân gửi chú thôi. Chào ba. Còn em này là mới nhất là 5 tháng mấy này. Thì bỏ rơi lúc ngay cái bãi rác của cái nhà nghỉ gần đây. Dạ. Quý vị các bạn thân mến, như vậy là đã cũng trong ngày 5 tháng Giêng năm 2020 này là ở đây là điểm thứ 3 mái ấm Diệu Pháp. Và thực sự ở đây thì mình cảm thấy có những cái câu chuyện nó rất là thú vị.
Đặc biệt là cái chủ trương của Mái Ấm Diệu Pháp, mình thấy là mình rất là thích thú. Quý bà con cô bác, các nhà hảo tâm, một lần nữa thì chuyến xe nụ cười nói chung và Colorman nói riêng xin gửi lời cảm ơn đến tất cả các nhà hảo tâm, các quý khán giả của kênh của Colorman và Phương Dừa đã yêu thương chương trình và đã ủng hộ cho hai anh em của tôi. Mình chỉ làm một sứ mệnh là cầu nối thôi, chứ cái này không phải là của Colorman nha. Tất cả mọi quà bánh và vật chất mà mọi người gửi đến thì là Colorman chỉ là và Phương Dừa chỉ đại diện thôi. Dạ, một lần nữa xin cảm ơn. Dạ. Chúng con kính chào các chú. Dạ. Cô, bye bye đây. Rồi. Quý vị các bạn thân mến, đây là điểm thứ tư. Ở đây là chùa Từ Ân ở thuộc Bà Rịa Vũng Tàu, và ở đây thì cũng có một cái mái ấm mà do các cái ni sư ở đây họ tổ chức. Và theo như thông tin của ekip của Colorman nắm được thì ở đây có khoảng 150 bé, hơn 150 bé được mái ấm Từ Ân này bảo trợ. Hôm nay chắc mọi người cũng thấy trong xe mình coi như là cũng đi 3 điểm mà cũng gần như là hết sạch sẽ rồi, giờ phải huy động thêm một chiếc xe của Co-op Mart đến nữa. Của cái mái ấm mình là bao nhiêu lâu rồi? Dạ thưa mái ấm là cô cũng từ ngày tôi mang mái về nuôi rồi. Dạ. Tôi về đã được 28 năm. 28 năm rồi đó cô. Ở đây 28 năm. Dạ. Nuôi mấy em thì 27 năm. Từ ngày nuôi đến bây giờ là cũng 384 em. Dạ. Mà các em lớp lớn em đã cũng có em đi xuất gia luôn. Dạ. Giờ học đại học và thạc sĩ. Dạ. Còn hiện tại thì cô đang nuôi dưỡng 151 em, 12 cụ già với 2 cô hiếm thị. Còn lớp lớn lên nè, có em lớn lên trưởng thành là lập gia đình. Dạ. Dạ, có em xuất gia. Dạ. Mà đa số các trẻ em ở đây là người ta mang tới người ta bỏ ở chùa hay làm sao? Dạ, có nhiều hoàn cảnh đó. Dạ. Có những em mà bố mẹ ở tù. Dạ. Có những em mà ở đây trước cổng chùa. Dạ. Có những em là mồ côi cha mẹ, chính quyền dẫn tới gửi. Có cụ già neo đơn. Dạ. Có nhiều hoàn cảnh. Dạ. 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 Và hoàn cảnh nào cũng đáng thương hết. Dạ. Cô bây rồi cô cũng dang tay ra đón nhận các em hết. Dạ. Về nuôi để cho các em tạo điều kiện cho các em ăn học. Dạ. Ở đây có ai phụ cô không? Thấy có mình thấy cô có vẻ hơi yếu á. Dạ. Cô cũng bệnh mấy. Dạ. Dạ, trong kia tụi con có gửi mang tới quà đó cô, với lại có thêm một ít tiền mặt gửi biếu cô với lại cái mái ấm mình đó. Dạ, rồi ở đây có 35 triệu tiền mặt thì con xin gửi biếu cô với lại chùa để chăm sóc cho các bé. Dạ. Dạ, con xin gửi cô. Xin đại diện ấm tình thương cho Từ Ân. Dạ. Xin cảm niệm tấm lòng của các chú. Dạ. Cũng sắp sửa đến năm mới, sư cô cũng cầu nguyện cho các cô các chú trong nhóm chuyến xe nụ cười. Dạ. Cùng gia quyến của mình khỏe. Dạ. Sống an lạc, gia đình luôn luôn an vui hạnh phúc và luôn luôn trang trải những trái tim, những bước chân của mình đi đến đâu. Dạ. Trang trải tình thương khắp mọi miền đất nước. Dạ. Nam mô Di Phật. Ở đây sư cô cũng cố gắng nuôi các em ăn học. Dạ. Sư cô cũng mong sao sư cô có sức khỏe để làm điểm tựa cho các em. Dạ. Để các em được nương tựa để ăn học, để sau này trở thành người tốt trong xã hội. Dạ. Nam mô Di Đà Phật. Dạ.
Dạ thôi chắc mình đi sang mình thăm các bé chút xíu cô ha. Dạ. Bây giờ mời quý vị các bạn đi theo sư cô với lại Carmen để sang thăm các bé nha. Quý vị và các bạn thân mến, ở đây trong cái khuôn viên ở khu vực bên này thì mình thấy là có khoảng hơn 50 bé. Rồi bắt được sang rồi. Hay quá. Rồi hai con đứa chơi. Nè bạn nào nè, ăn bánh nè, chú cho bánh nè. Wow, đây. Ngồi đường hoàng. Con đây nhiêu tuổi rồi con? Hả? 13 tuổi. Chặng cuối cùng rồi bà con ơi. Chào quý vị các bạn. 6 giờ kém 15 rồi mới đến được chặng cuối cùng. Thôi cuối cùng là sứ mệnh hôm nay là đi 5 điểm là cuối cùng cũng kịp ở điểm thứ 5 và trời vẫn còn sáng. Carmen và ekip của chuyến xe nụ cười đang có mặt tại trung tâm nuôi dưỡng người già neo đơn ở xã An Ngãi, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Rồi anh chào em. Dạ anh chào. Em là? Dạ em là phó giám đốc của trung tâm nuôi dưỡng người già neo đơn. Dạ. Em tên gì anh? Dạ em tên Trung. Ủa em ở đây có tổng cộng bao nhiêu? Dạ hiện nay là được 104 cụ. 104 cụ hả? Nhưng mà hầu hết là ở Bà Rịa Vũng Tàu mình hay là ở có cái địa phương khác nữa? Dạ có các tỉnh khác nữa anh, ở miền Bắc, miền Trung và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu là một phần của người trong tỉnh. Rồi cái nguồn thu, cái nguồn vật chất để mình lo cho các cụ từ đâu? Dạ cái nguồn kinh phí mà để trung tâm thực hiện chăm sóc nuôi dưỡng các cụ là được nhà nước hỗ trợ là 1,6 triệu một cụ trên một tháng. Ở đây là 104 cụ. 104 cụ, 1,6 triệu một tháng, nhà nước hỗ trợ. Ở bên cạnh đó có các cái mạnh thường quân họ tới họ giúp không? Dạ cũng có nhưng mà cũng ít đó. Dạ. Trung tâm thì ngoài cái thực hiện được chăm sóc nuôi dưỡng thì bên ban giám đốc cũng như là nhân viên thực hiện công tác vận động xã hội hóa ở bên ngoài các mạnh thường quân để tới chia sẻ niềm thương, niềm yêu thương cũng như những phần quà cho các cụ để động viên tinh thần các cụ sống có tích cực hơn ở có thể là cuối đời ở trung tâm. Dạ. Rồi chắc mình cho quà lên đi ha. Đi. Dạ. Ngoài cái chuyện mà ngoài quà rồi các thứ quà rồi ha thì tụi anh có một cái xin gửi cho trung tâm của mình 30 triệu tự của chuyến xe nụ cười. Mặt trung tâm thì cũng như là toàn thể cán bộ nhân viên chức ở đây cũng như các cụ cảm ơn anh công đoàn và các anh em đã có tấm lòng thiện nguyện chia sẻ tình yêu thương đến với những cụ già neo đơn của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Thì số tiền này tụi em sẽ dùng đúng mục đích để chăm lo các cụ được tốt hơn, đúng như cái ý nghĩa cũng như là cái công việc của anh và các anh chị đã bỏ công sức ra để vận động đóng góp cho trung tâm em. Rồi thôi dắt mình vô tranh thủ thăm cái cụ để tối ha. Dạ, xin mời các anh rồi. Xin chào các cụ. Đây là đoàn của viện chuyến xe nụ cười của thành phố Hồ Chí Minh đến thăm các cụ. Được biết các cụ già neo đơn của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu của mình có những cái hoàn cảnh khó khăn thì bên chỗ anh Điền cùng với đoàn đến đây để thăm hỏi động viên. Dạ, con chào cô. Dạ. Đây là bà Bác Cưng, Phạm Thị Cưng. Dạ, kính thưa đoàn chuyến xe nụ cười từ thiện đến thăm chúng tôi hết sức là vinh dự. Hôm nay hết sức cảm động luôn. Đã quan tâm đến chúng tôi rất nhiều. Vừa đem cả tinh thần và vật chất đến cho chúng tôi rất là quý mến. Đại diện các cụ, chúng tôi chúc quý vị được nhiều sức khỏe và được nhiều thành công trong cuộc sống để có dịp mà đến thăm chúng tôi nữa. Dạ. Cảm ơn. Xin hết. Dạ.
Bác ngồi đi bác ngồi đi để mọi dạ cảm ơn. Ở đây là cái khuôn viên của các cụ mà vẫn còn có thể tự lo được, còn ở dưới kia là các cụ là nghe nói là liệt, là nằm yếu liệt nằm chỗ rồi, không thể ấy được. Dạ con chào các bác. Ai rồi cũng già, nhiều khi mình cứ hay nói vậy ha, ai rồi cũng già. Nên lúc các mình nhiều khi các bạn còn trẻ, nhiều khi chúng ta còn trẻ, chúng ta không có nghĩ tới cái ngày lúc mà tới cái lúc mình tuổi già mình sao. Nhưng mà đó, tới một lúc nào tuổi già nó cũng bi đát lắm, thực sự luôn. Ở đây là còn có một cái viện, một cái trung tâm như này, giống như cái viện dưỡng lão nhưng còn đỡ. Có nhiều cụ là không có cho nhà ở, lang thang lưới thưới, khổ lắm. Nếu như mọi người có trên đường đi nghỉ mát, hãy dành một ít thời gian ghé vào những cái mái ấm ở cái khu vực Long Hải, Bà Rịa, Vũng Tàu. Đôi lúc một chút xíu vậy thôi, nhưng mà chúng ta sẽ chia sẻ được một chút xíu cái tình thương đến với những người mà có cái hoàn cảnh mà khó khăn hơn mình, bi đát hơn mình. Comment xin chào tạm biệt quý vị các bạn nha. Như vậy là hành trình ngày 5 tháng Giêng năm 2020 của Chuyến Xe Nụ Cười đến đây xin được khép lại. Mình vẫn đã hoàn thành nhiệm vụ 5 điểm. Xin chào tạm biệt. Kính chào quý vị khán giả. Dạ xin chào khán giả Chuyến Xe Nụ Cười ạ. Hôm nay là ngày hôm qua là ngày 5 tháng Giêng năm 2020 thì Colorman đã đi hoàn thành được 5 điểm ở miền Đông Nam Bộ, còn trước đó thì Khương Dừa đã đi được 4 điểm ở miền Tây Nam Bộ. Và hôm nay thì trở về Sài Gòn thì còn 4 điểm nữa thì hai anh em đi cùng. Hy vọng là sang năm có làm chương trình nữa thì hai anh em sẽ đi nhiều nơi nữa, đi Tây Nguyên rồi đi ra ngoài các tỉnh phía Bắc rồi nữa. Rồi đi ra các vùng biên giới rồi ha, mấy chỗ đó còn nơi người khẻo khổ. Ở đây là cái địa điểm đầu tiên của ngày hôm nay, ngày 6 tháng Giêng năm 2020 là Trung tâm Bảo trợ Người già Thiên Ân. Thì bây giờ hai anh em đang đứng trước cửa và đang chuẩn bị sắp xếp xuống đồ để vào gửi biếu. Bây giờ mình sẽ vô trong quý vị khán giả, chuyển hàng. Dạ. Dạ. Chúc bé Đoàn một năm mới vui vẻ, khỏe mạnh, dạ. Trẻ mãi. Hai giờ ngày luôn. Cái này là chúng tôi không phải là cái nghề này, không phải là để sinh sống, nhưng mà để góp gió thành bão, cho nên chúng tôi làm thêm cái này là cái công tác để cho các cụ có công ăn việc làm, cho nó khỏi bị tê liệt chân tay. Rồi 1 ký tỏi là 4.000 đồng. Và cái tiền này chúng tôi góp lại, chúng tôi giúp cho những người hàng tuần đến ăn xin ở ngoài cổng đó. Có những cụ không có thể làm được tỏi thì các cụ sẽ làm tăm bông. Cứ một cái tí nữa các anh chị xuống kia xem có những cái bà bảo làm tăm bông đó. Có như là 100 cái tép đó với được 4.000. Mà làm lâu lắm. Nói chung là để cho các cụ có cái công ăn việc làm, nó vừa vận động. Bà đây là người Hoa. Chào quý khách. Vỗ tay đi. Dạ. Những cái cụ này thì phải đút đấy. Dạ vâng. Ở đây là toàn là sơ làm hay là mình có bảo mẫu không sơ? Cho mấy cô cũng dạ. Con ngon. Ngon không? Rồi để con này miếng này nè. Có mấy thở mà được cây hạnh phúc gì vậy? Dạ, không có gì đâu. Hạnh phúc ở đây là... Tại con cũng hy vọng mai mốt con già cũng có người đút vậy đó. Bà, con cái bà đâu? Con cái bà đâu? Con cái bà? Con của bà đâu? Con của bà? Dạ. Bà có con không? Không. Dạ. Nhưng bà vẫn còn múc ăn được, đi lại được hả bà? Bà còn đi lại được không? Được. Ngọn chỗ thôi. Ngày là cứ phải đút 3 bữa vậy hả Sơn? Dạ. Cha sẽ ban cho họ tất cả những ơn cần thiết. Mà Khương vừa cả thấy ở đây rất là nó sạch, nó thơm như ở nhà mình vậy đó. Các cụ đến với Mái Ấm Thiên Ân là những người nghèo, neo đơn, không nhà không cửa, không chồng không con. Các cụ mà nằm liệt là bây giờ phải chăm sóc từ A đến Z, lo vệ sinh cá nhân, đánh răng rửa mặt, đút cơm ngày 3 bữa và tắm giặt cho họ. Sáng sớm thì các sơ phải dậy phụ để
đánh răng rửa mặt đổ bô để kịp dâng lễ. Và các cụ ở đây là những người già cho nên phần đông là đa phần họ bệnh các thứ bệnh khác nhau, rất là nhiều bệnh. Ở đây các cụ khỏe thì có thể giúp Sơ làm tăm bông và làm tỏi. Những thu nhập đó tuy ít nhưng mà cũng rất cần thiết cho các Sơ. Ngoài ra các Sơ trẻ cần phải đi dạy học. Dạ thưa các cụ, tụi con thay mặt chuyến xe nụ cười đến đây. Thứ nhất là gửi một số cái món quà Tết, bánh trái rồi những cái thực phẩm thiết yếu. Cái thứ hai nữa thì cũng xin gửi một cái tiền mặt để cho các Sơ chi tiêu để lo cho các cụ. Dạ. Ngoài cái quà bánh ngoài kia là thì ở đây là còn thêm một cái phong bì khoảng 30 triệu để gửi cho các Sơ để các Sơ chăm sóc thêm cho. Và một cái điều mà con thấy là nó tương đối là khác biệt so với những cái nơi khác á, là con thấy cái không khí ở đây rất là lạc quan, rất là vui vẻ. Và con thấy ở đây nó không có giống như là không có cảm giác buồn khổ của những người neo đơn, những người mà về già mà không ai chăm sóc. Thì đây là một cái ấn tượng mà con nghĩ rằng là nó rất là quý, và cái tinh thần này hy vọng rằng những hình ảnh này được chia sẻ cũng là truyền thêm cảm hứng cho những cái mái ấm khác hoặc là những cái trung tâm nuôi dưỡng người già khác. Dạ thôi con xin Chúa ban phúc lành cho các Sơ, các cô, các cụ thật là dồi dào sức khỏe và tràn đầy hồng ân Chúa. Dạ. Cùng hòa lên hai tiếng ca ơn, hát câu cảm ơn vang dội nơi nơi, và ngàn con tim muốn nói lên lời cảm ơn không bao giờ quên, lời cảm ơn không bao giờ quên. Kính chào quý vị các bạn. Dạ xin chào khán giả của chuyến xe nụ cười. Khương Dừa với anh Coleman đang có mặt ở chùa Lâm Quang ở số 289 Bến Bình Đông, phường 14, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh. Thì hai anh em sẽ chuẩn bị, đây là cái điểm trao quà thứ hai trong ngày hôm nay mà hai anh em đi chung. Dạ. Ở đây thì xe vô không được nên Khương Dừa với lại anh Coleman chuẩn bị một cái xe này để đẩy hàng vô. Có xe nặng quá, hai anh em đẩy muốn nổi luôn á. Để đẩy xe ra chở thùng mì vô chứ cười xỉu luôn. Vừa đó. Rồi đây cái thùng nào nặng? Thôi thùng nặng quá. Ôi trời ơi. Ồ, mai mốt lần sau mình đi mình rút kinh nghiệm ở các cái viện dưỡng lão á là người ta rất cần tả. Tả thằng dây. Nên mua tả, đúng rồi. Rồi hy vọng là đợt sau mình đi phải cái gì cũng phải có kinh nghiệm hết. Tặng cái gì nó cần thiết người ta xài. Rồi xong rồi hả? Dạ. Đủ hả? Dạ là chuyển dùng mới rồi phải không? Người đẩy người kéo là nhanh nhất. Trong luôn hả? Đẩy vô trong luôn hả anh? Rồi đẩy trong luôn, đẩy túi trong rồi. Ok, vô luôn. Dạ hôm nay thì dắt đoàn con chuyến xe nụ cười á, có một ít phần quà tới như biếu các cụ rồi các trẻ em neo đơn bệnh tật ở đây. Dạ. Đây là tiền mặt là 35 triệu. Dạ, cộng với 10 triệu tiền quà thì của chuyến xe nụ cười. Thì hôm nay cô thay mặt cho các cụ già neo đơn tại chùa Lâm Quang cũng xin cảm niệm công đức của mấy em đã có một chút tấm lòng để đến đây để chia sẻ các cụ trong nhân dịp mùa xuân sắp tới. Thì cũng xin thay lời cho các cụ xin chúc mấy em được bước sang năm mới được nhiều sức khỏe, nhiều an vui và nhiều hạnh phúc. Ở đây mình được bao nhiêu năm rồi cô?
Bữa nay mình được 24 năm. Ồ, má ấm này được thành lập từ năm 1995. Dạ. Dạ. Cô là cũng là. Dạ, cô là người khởi xướng ở đây. Người khởi xướng dạ. ở đây luôn vậy. Mình ở đây tổng cộng bao nhiêu cụ? Hiện nay thì mình được 149. À. Hiện nay thì ở mái ấm chùa Lâm Quang là có 149 cụ. Dạ, vậy thôi chắc mình đi ra sau mình xa thăm các cụ. Dạ, đây là bước lên đây. Mà anh em. Ồ, ngay đây luôn. Đây cái cơ sở vật chất hơi thiếu thốn, hơi thiếu thốn đó. Đặc biệt là không gian mọi người, các bạn có thể thấy là rất là chật, các cái giường xá rồi của các cụ nằm san sát nhau. Này giống như giường bệnh vậy. Không có chỗ đó. Dạ, chật chội quá, rất là chật chội. Ở đây các cụ già nhà lớn tuổi nhất là bao nhiêu cô? 9 mấy rồi. 9 mấy. Phòng liệt cái gì kia phòng. Dạ. Đây chắc chưa đủ hả cô? Dạ 8 mấy không rồi. 7 mấy 8 mấy rồi. Dạ còn từng nữa. Ở đây khoảng được 50 không ha cô? Dạ, 40 mấy rồi. Dạ. Đó mình lên lầu. Dạ 9 mấy rồi.นี่là mỗi giường con thấy là có sinh hoạt cá nhân hết. Đầy đủ. Tức là ai cho tự giữ mà. À, tự giữ hết. Đây là cụ cao tuổi nhất ở đây. Dạ, cái phòng này là cao tuổi nhất cái phòng này. Dạ. Vô đây thì sư phụ lo mình trọn. Dạ, như cô gì ra ngoài sống cũng vất vả, không biết làm gì có tiền. Dạ, chào các bà. Dạ. Chứ thật chứ bây giờ các người lớn tuổi rồi không có gia đình, không có người thân nhiều lắm. Khổ lắm. Dạ. Già mà không có nhà cửa là cái khổ thứ nhất. Cái khổ thứ hai là bệnh hoạn không có con cái chăm sóc. Mà sư phụ nhận nuôi là những người không nhà cửa, giờ không con cái mới được nhận. Đừng khóc. Tự nhiên mấy chú vô thăm vui chứ sao rồi khóc. Mấy chú cười lên. Cô đang động viên. Có mấy chú vô thăm vui, đừng có khóc. Tết đừng khóc. Dạ thôi, vui nha bà. Ở đây có nhiều người bạn bè mà. Dạ. Làm cha làm mẹ thì phải có trách nhiệm với con cái là đương nhiên, nhưng mà ngược lại thì ở cái phần làm con thì mình nghĩ là cái đối với cha mẹ nó còn quan trọng hơn nữa. Tại vì cha mẹ là sinh thành ra mình, mà mình không báo hiếu được thì nói chung là những cái gì mình làm với con cái nó cũng chẳng có ý nghĩa gì. Con cái mình nó cũng sẽ học cái tấm gương của mình. Cho nên thật sự những hình ảnh này với mình thì mình cảm thấy ở đây là mái ấm Lâm Quang, chùa Lâm Quang rất là điều kiện rất là khó khăn. Có đúng 3 cái phòng, và 3 cái phòng đều dành cho các cụ hết. Thì hy vọng rằng các quý mạnh thường quân hoặc là các bạn ở nhà hảo tâm không chỉ đóng góp cho chuyến xe nụ cười, mà nếu mọi người có điều kiện đến trực tiếp đến thăm các cụ, an ủi các cụ. Buồn lắm, vừa vô thấy nói là khóc liền. Thử coi mình già chưa. Khương kìa, lại giác thử một bịch coi giác nổi mà nó bỏ nó xuống đi. Nổi khung này nặng. Giác cái này nè. Giác cái này nè. Thử ơi, thử khiêng lên không? Rồi lên được chưa? 1, 2. Trời ơi. Ủa nặng ghê đó. Dạ xin chào khán giả kênh Thương Dừa. Rồi Thương Dừa. mới đút bài. Đen Khalaman đang có mặt ở phường Tân Thuận Đông, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh. Bây giờ hai anh em đến phát quà cho bà con hộ nghèo ở đây. Xin lỗi nha, năm nay tôi 52 tuổi rồi nha. Trời ơi. Này là tuổi này đáng lẽ phải đi nhận quà chứ không phải đi mua quà. Ở đây là mình phát khác với lại các địa điểm hồi sáng giờ là mình phát ở mái ấm, còn ở đây là phát cho 80 hộ dân nghèo của phường Tân Thuận Đông, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh. Mình sẽ trao trực tiếp từng phần. Dạ, em xin giới thiệu em tên Trần Thế Cương. Hôm nay em xin kính chào quý lãnh đạo của địa phương, xin kính chào bà con cô bác ở địa phương này. Thì hôm nay em với lại anh Đỗ Văn Vũ Điền, tức anh Khalaman rất là vui khi có cái chuyến về thăm địa phương mình, cũng như là trao tặng những cái phần quà Tết nhân cái dịp Tết Canh Tý sắp đến rồi. Thì hôm nay thì đến với phường mình thì
Em với Colorman cũng có 80 phần quà. Một phần quà vậy thì trị giá 500.000 đồng, bao gồm 200.000 tiền quà và 300.000 tiền mặt. Thì với cái món quà nho nhỏ này, hy vọng là bà con cô bác của mình sẽ được một cái Tết nó thật là vui vẻ, ấm áp, và có cái coi như là chia sẻ một phần khó khăn cho bà con cô bác trong một cái năm qua mình có được hưởng cái Tết thật là an lành hạnh phúc. Dạ, xin cảm ơn, xin gửi lời chúc sức khỏe bà con cô bác và quý vị đại địa phương. Dạ. Dạ. Chuyện Dạ, Tết gì dạ, vậy? dạ, dạ. Chúc Tết vui vẻ ạ. Dạ. Dạ rồi. Dạ. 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 Dạ rồi đây. Con tên gì ạ? Dạ, chúc cả nhà Tết vui vẻ. Dạ, chúc cả nhà Tết vui. Con Tết gì vậy? Tết vui. Dạ. Con một phần nữa hả? Dạ. Còn một phần nữa. Còn một cái. Dạ, đây. Quý vị các bạn thân mến, đây là điểm thứ 3 trong cái hành trình trao quà ngày 6 tháng Giêng năm 2020 của chuyến xe nụ cười. Colorman và Khương Dừa đang có mặt tại phường Tân Thuận Đông, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh, và đã trao tặng 80 phần quà cho 80 hộ. Chúng tôi chân thành cảm ơn sự hỗ trợ của địa phương, của chính quyền địa phương, của Ủy ban nhân dân phường Tân Thuận Đông cũng như là Mặt trận Tổ quốc phường Tân Thuận Đông, quận 7 đã tạo điều kiện cho anh em chúng tôi thực hiện cái buổi trao quà rất là ý nghĩa này, và mong rằng sẽ mang được đến cho mọi người một chút xíu niềm vui và sự ấm áp ngày Tết năm 2020. Xin chào tạm biệt. Dạ, xin chào khán giả của chuyến xe nụ cười. Tụi con là những đứa trẻ ở mái ấm thiện duyên ở xã Phú Hòa Đông, huyện Củ Chi. Tụi con chào khán giả đi tụi con. Xin chào khán giả đi. Rồi bây giờ tụi con dẫn chú Khương Dừa vô thăm má Mười đi nha. Rồi mời quý khán giả vô thăm nhà của tụi con nha. Đây, má Mười kìa. Nhà tụi con cũng đơn sơ lắm. Dạ, ở xa xôi lắm, các chú các cô phải từ ở thành phố Hồ Chí Minh về đây. Dạ chào má. Trời ơi, có không khí Tết kìa. Đẹp quá nha má. Đẹp không? Dạ. Mấy cháu làm nè. Mấy cháu nhỏ đi làm hả má? Mấy cháu nhỏ, cháu lớn rồi mấy cháu đều làm hết, làm dạ. công đoạn con. Dạ, Khương Dừa xin giới thiệu đến quý vị khán giả, đây là má Mười, là má của nhiều đứa trẻ. Đó nè. Má đây thì là người sáng lập ra mái ấm thiện duyên, và hiện tại là được 33 năm rồi. Má sáng lập cái mái ấm này từ lúc mà má còn 50 tuổi, bây giờ má đã 83 tuổi rồi. Hiện tại thì mái ấm của mình khoảng bao nhiêu bé má? Mấy bé thì nằm chỗ không là 80 em. Có đứa thì lớn nhất là 50 mấy rồi. 50 mấy tuổi luôn? Có đứa thì 40, 50, có đứa thì 30 mấy, đứa 20 mấy. Mà bệnh não với bệnh tật nhỏ nhất là 3 tuổi. Dạ. Cũng nằm chỗ luôn. Dạ, nói chung là lớn rồi nhưng mà như những đứa trẻ. Nãy con có chia sẻ câu chuyện của má là cái cơ duyên mà má nhận những đứa trẻ về nuôi rồi, nhưng mà chỉ có mình con biết thôi. Nhưng mà khán giả muốn biết là tại sao mà má lại thành lập cái cơ sở, cái bảo trợ là thiện duyên vậy má? Rồi thì nó cũng nói là mình có rách áo mình mới thương người áo rách. Dạ. Có khổ mình mới thương người khổ. Dạ. Trước đây gia đình mình chiến tranh đó là ở đây nhà mình khổ lắm.
cho nên nó được những người ta có gạo, có tiền, có cơm mà người ta giúp đỡ cho nhà mình. Cho nên mình phải nói là hôm nay được tụi con đến đây thì má thấy vui. Tự vì ở trong lòng má vui, tại vì tụi con còn trẻ tuổi lắm. Mà tụi con biết chia sẻ gánh nặng của má Mười. Quý khán giả thân mến, đây là những đứa trẻ mà từng 5 tuổi, 7 tuổi đáng tuổi là cháu cụ của má Mười luôn á, mà giờ kêu má Mười là má, cũng giống như là má của mấy đứa nhỏ luôn á. Đó, ở trong đây má có bán tất cả những cái món ăn. Món ăn này là đang mùa Tết nên má bán những cái loại mứt Tết. Đó, khô gà. Còn ở trong thì có nhiều loại tranh má cũng làm. Cần tự mình làm. Mình làm mình bán. Rồi đây là những cái sản phẩm thủ công mà các bé đã làm để bán để có thêm thu nhập. Nói chung là má vừa dạy nuôi dạy các bé và má vừa hướng dẫn các bé làm thêm cái này kia để cho các bé giống như là mình có lao động gì đó, biết lao động, biết quý đồng tiền đó luôn. Với lại Khương vừa có chuẩn bị một phần tiền mặt là 20 triệu đồng. Một cái món quà nó tuy nó không nhiều nhưng mà Khương Dừa nghĩ là đây là công sức của Khương Dừa với anh Colorman, với lại đây là cái phần đóng góp của nhiều anh chị cô chú mạnh thường quân ở trong và ngoài nước. Thì bây giờ con gửi quà đây thì con để đây không má Mười? Còn tiền thì con gửi cho má luôn để là lát mình đi xuống mình thăm các anh chị. Hy vọng là má khỏe mạnh ha, khỏe mạnh, minh mẫn và lúc nào cũng vui vẻ yêu đời, có nhiều sức khỏe để má tiếp tục để má nuôi mấy đứa nhỏ. Tụi con thì chỉ có 5 khi 10 thở mới tới thăm được có một lần, tặng được ít quà con nhỏ nhỏ. Bán vậy má mừng rồi, má quý rồi. Má cảm ơn tấm lòng quý báu của tụi con cùng với má Mừng để lo tấm cho lòng mấy tụi em. con cộng lại sao bằng một góc nhỏ của má nữa. Giờ mình xuống dưới ha má. Mình đi, mình xuống đường này. Bây giờ Khương vừa mời quý vị khán giả xuống thăm các anh chị mà má Mười đã nuôi dưỡng. Má cho con hỏi là các anh chị với lại mấy đứa bé này là người ta bỏ hay là người ta đem ra đây cho má nuôi hay sao? Người ta bỏ về trước đó con. Ở ngoài. Ta biết chỗ mình hay nuôi những đứa trẻ vậy, ta đem tới ta bỏ vậy. Má ra má nhặt vô, rồi má làm thủ tục với địa phương. Má làm cây xanh cho nó hết, rồi bữa nào cũng có tên tin thì cái tên duyên hết. Đây là những bạn mà hơi hiền nên nằm không có cái che chắn gì quý vị giả. Còn ở bên kia là những bé là phải rào lại luôn. Tại vì nó phá dữ lắm, với nó chạy rồi đường mình không biết đâu kiếm. Đây là mấy anh chị là hiền hả má? Hiền. Mấy đứa này nó không có làm gì ai nhưng mà nó hay bứt dây điện, nó hay làm này kia. Thấy thương quý vị không? Đây nhiều quá, nhiều khi Khương Dừa đi giúp một hoàn cảnh mà Khương Dừa thấy còn sót, mà vô đây giống như là quá trời hoàn cảnh luôn. Và nói chung gặp nhiều mái ấm rồi nhiều hoàn cảnh, nhiều hộ nghèo. Nói chung gặp các hộ nghèo ở các địa phương thì còn đỡ, còn vô mái ấm thì thôi nhìn nó bi đát quá. Quá bi đát luôn quý vị ạ. Thấy thương má quá, thương mấy anh chị rồi thương mấy em quá. Con gửi cho má thêm 10 triệu. Dạ cái này số phần nhỏ của con với lại các anh chị mạnh thường quân ở trong ngoài nước gửi, con cũng gửi má luôn. Nói chung Khương Dừa rất là cảm ơn các anh chị trong năm qua đã đồng hành với Khương Dừa, từ chương trình Chiếc Xe Nụ Cười rồi những cái hoàn cảnh mà Khương Dừa giúp. Thì trong năm thì Khương Dừa còn dư bao nhiêu Khương Dừa cũng ráng đi gặp, dành thời gian để gặp những hoàn cảnh để Khương Dừa chia sẻ đó. Con cũng nhờ tụi con về nói lại với những người mà nè, đây nè, đây nè má, đây nè. Con nghĩ là khi mà chương trình mà phát lên á, thấy câu chuyện của má, thấy cái tấm lòng của má thì mọi người sẽ tới thăm má thiện duyên của mình nhiều hơn, giúp má nhiều hơn. Dạ thưa khán giả của Chuyến Xe Nụ Cười, vậy là hành trình Chuyến Xe Nụ Cười bắt đầu từ khoảng gần 2 tháng. Trải qua từ lúc mà Khương Dừa với lại anh Colorman bàn ý tưởng, rồi hai anh em đi kiếm địa điểm, rồi hai anh em đi chọn xe, rồi đi bắt đầu đi bán bánh mì,
rồi hai anh em tổng kết tiền rồi bắt đầu đi trao quà. Thì suốt hành trình thì hai anh em của Khương Dừa với Lan Colorman đã bán bánh mì cho mỗi người bán 2 ngày thì tổng hợp được là 523 triệu 700 ngàn gì đó. Khương Dừa với Lan Colorman chia cho 13 địa điểm. Sáng giờ thì hai anh em đã đi chung 3 điểm rồi, và buổi chiều hôm nay thì anh Colorman anh có việc đột xuất nên anh không có tới thăm được mấy ấm thiện duyên được, và anh cũng có gửi lời thăm má Mười, thăm các bé ở đây, và một ngày nào đó thì anh sẽ xuống thăm má Mười với lại thăm các bé ở đây ạ. Thì trong hành trình này thì Khương Dừa rất là cảm ơn được sự đồng hành của rất nhiều mạnh thường quân, nhờ những mạnh thường quân anh chị cô bác trong và ngoài nước. Rồi cảm ơn những cái đơn vị đồng hành giống như là Nguyên Gia Phát đã hỗ trợ chiếc xe để Khương Dừa với lại Colorman bán bánh mì rồi chạy đi phát quà. Rồi cảm ơn những địa phương, những máy ấm đã hỗ trợ cho Khương Dừa trong những cái buổi phát quà. Trải qua một cái hành trình chương trình và khoảng gần 2 tháng thì có rất là nhiều cảm xúc, cũng rất là cũng mệt, nhưng mà tới khi mà đi phát quà cho những hoàn cảnh khó khăn như thế này thì Khương Dừa với lại Colorman thấy hết mệt rồi, cảm thấy rất là vui vẻ, và hy vọng là sau khi chương trình Chuyến Xe Nụ Cười năm nay kết thúc đạt được sự yêu quý của mọi người, giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn như thế này, thì hy vọng là cô chú anh chị các bạn mạnh thường quân ở trên mọi miền đất nước cũng như ở ngoài nước thì sẽ đồng hành cùng với Khương Dừa với Colorman. Thay mặt cho tất cả những hoàn cảnh khó khăn, cảm ơn các cô chú anh chị mạnh thường quân đã quyên góp ủng hộ để Khương Dừa với lại anh Colorman có cái số tiền để đi giúp mọi người. Nè bây giờ các con ơi, bây giờ cùng với chú là chào tạm biệt khán giả của Chuyến Xe Nụ Cười nha. Dạ xin chào khán giả của Chuyến Xe Nụ Cười. Hẹn gặp lại quý khán giả trong một cái chương trình Chuyến Xe Nụ Cười mùa thứ 2. Bye bye mọi người ạ. Cảm ơn.